Có những nơi khiến ta muốn quay lại vì cảnh sắc mê đắm và quyến rũ, nhưng cũng có những nơi làm ta lưu luyến bởi sự ấm áp thân thiện của con người nơi đó. Và Destin, Florida chính là một nơi hội tụ trọn vẹn cả hai điều ấy. Chỉ sau vài ngày sống thử ở đây thôi mình đã muốn định cư luôn rồi. Cùng xem đến hết video để xem bạn có cảm nhận giống như mình không nhé. Còn bây giờ hãy cùng chúng mình lái du thuyền, ăn hải sản, đi tắm biển và ngắm cá heo thôi nào. Let's go! Chính xác là bọn mình đang đi đến một vùng biển vắng đấy mọi người ạ. Nhưng mà khoan, lại tắt clip vội nhá. Vắng không phải là vì xấu đâu, hơi bị đẹp đấy. Nhưng mà biển vắng ấy chỉ đơn giản là bởi vì chẳng ai người ta đi biển vào cái mùa này cả. Và tại sao gia đình chúng tôi lại đi biển vào cái mùa này? Là bởi vì nhà thì chỉ có 2 người thôi. Một người thì là yêu biển da diết, đứa con của biển cả, cô gái đại dương. Còn một người thì lại mắc căn bệnh là sợ xã hội, sợ chen chúc, sợ đông đúc. Thế nên là để vẹn cả đôi đường thì chỉ có cái phương án là đi biển vào mùa xuân. Đấy, vừa đánh bay nỗi sợ mà vẫn vừa chiều được vợ. Bởi vì cái lý thuyết của bạn ấy là nếu mà đi biển vào mùa hè thì biển đấy chỉ có là biển người thôi. Thế thì mình cũng thỏa hiệp, mình đồng ý là đi biển vào mùa xuân. Thôi thì không tắm được nhưng mà ngắm thì chắc chắn là được. Tranh thủ trên đường đi còn 4 tiếng nữa mới đến nơi, nói xấu một tí. Ý là sống thì hướng nội, nhưng mà đam mê là có một cái kênh YouTube của bản thân. Đam mê là làm YouTube. Nên là về nhà là cứ động viên mình là làm YouTube đi. Tôi thấy người ta làm là đơn giản lắm. Chỉ là quay vớ va vớ vẩn, xong lên nói liên tha liên thiên. Lên nói liên tha liên thiên. Nhưng cái mấu chốt vấn đề ở đây ý, là người ta còn nói. Còn mình ý cứ nhìn thấy camera là nhín. Mà lại muốn có một kênh YouTube. Xong là bảo người ta là nói liên thiên. Người ta nói liên thiên á, nhưng người ta cũng phải có duyên nhá. Mấu chốt là ít nhất là người ta còn nói. Còn mình á, chẳng may có một tí cái giọng mà chẳng may mà vào clip á, về nhà là bắt editor là phải sống chết cắt giọng tôi ra. Xác nhận. Thế bây giờ đi 2 người với nhau thì một người lại cứ cắt cái giọng ra. Thế thì tôi thành nói chuyện một mình à? Độc thoại nội tâm à? Như con hâm không? Mở cái mồm ra. Tranh thủ đi ngủ một tí đây, đến nơi là còn quậy đục nước luôn. Sẽ cho mọi người xem Airbnb của chúng mình sau khi mà bọn mình đến nơi nhé. See you. Mọi người ngắm cảnh hai bên đường này thật sự là rất là đẹp luôn ý. Đến tiểu bang Florida một cái là rất nhiều những cái con đường chạy dọc theo bờ biển, rồi là những cái cây cầu bắc ngang qua biển ý. Mình cảm thấy với những cái cảnh quan ở bên ngoài như thế này thì lái xe bao nhiêu lâu, 10 tiếng, 12 tiếng cũng chẳng thấy mệt đâu ý. Tất nhiên là bởi vì mình là người ngồi ở ghế phụ, mình không lái. Nhưng mà nếu mà có phải lái thì chắc chắn là cũng sẽ đỡ mệt hơn nhiều so với việc là bị tắc đường hay là khói bụi rồi này kia ấy nhỉ. Sau gần 13 tiếng lái xe thì ngày hôm nay chúng mình sẽ chỉ ăn chơi nhẹ nhàng thôi. Chủ yếu là ăn chứ chưa chơi gì được mấy. Phải ăn đã cho nó hồi sức lại, rồi bắt đầu từ ngày mai bọn mình sẽ hoạt động hết công suất. Sáng nay bọn mình sẽ đưa mọi người đi dạo ở cái khu bến cảng này. Ở đây thì có rất là nhiều những cái cửa hàng mà bán đồ lưu niệm này, rồi là quầy bar này và cả nhà hàng nữa. Vào mùa cao điểm thì ở đây người ta sẽ rộn ràng cả từ sáng cho đến tận tối khuya luôn. Nhưng mà bây giờ thì đang là mùa thấp điểm nên là vẫn còn vắng và bọn mình lại còn đi sớm nữa ý. Quay nhanh cái camera lên nào. Đây, ràng bánh nhá. Đấy, nói chung một loạt tất cả đều đã đóng cửa. Bởi vì sao? Đã đi mùa thấp điểm rồi, còn bắt là dậy từ sáng sớm để đi ở đây. Và kết quả là 3/4 trong số tất cả các cửa hàng ở đây đều đóng cửa. Vừa lòng chưa? Xác nhận là 10 giờ rồi, không phải là sáng sớm. Tiền mặt ra 10 đô. 10 đô người ta giải cứu mấy cái con vẹt này này. 10 đô. Hello. Hi. Good morning.
You don't want a picture on you? No. Okay. Yeah. You want a pet one? Come on. Dạ. Như thế đó. No, he doesn't bite. Pet him. I want to show you how nice he is. Look at that beak. Could he bite hard? Uh-huh. He can But bite you real trust hard, me. let Give me me your hand. tell you. You trust me. Film this. Phim Oh, it's not hurt. Yeah. He doesn't bite. Where are you Yeah. from? Where? Vietnam. Vietnam. Okay, Yeah. the food is the best. Yeah. Way better than Chinese. Thank you. Yeah. Em trò gì á? Đây là cái máy cho cá ăn 50 cent một lần và có thể cho đưa lên xuông. Không. Không, dục mấy người xuống chơi cá ăn. Đi mời. Bữa ăn đầu tiên của bọn mình ở Destin là đồ Mexico. Bởi vì mình nghĩ là đến đây rồi cái khu này nó cũng khá là tiếp giáp với cả Mexico ấy, nên là đồ ăn ở đây chắc là sẽ ngon và nó sẽ giống với cái vị bản địa hơn ý. Như mọi người cũng có thể nhìn thấy khi bọn mình quay lại đây muộn hơn để ăn trưa thì không khí nó đã khác hoàn toàn rồi. Rất là đông người đang xếp hàng để thử đồ ăn này, rồi là tham gia các cái trò chơi này, rồi là nhảy múa ca hát, xem chương trình ca nhạc này kia. Nó cảm giác nó có sức sống hơn hẳn luôn ý. Sau khi ăn trưa xong thì bọn mình có đi biển một lúc, rồi về nhà tắm xong rồi mới đi ăn tối. Nhưng mà mình không để cái biển đấy ở đây là bởi vì là bọn mình còn quay lại cái biển này rất là nhiều lần trong những ngày tới ấy. Thế nên là mình sẽ để ở những ngày sau nhá. Và đây là căn Airbnb ở biển của chúng mình. Tuy là nó không có view ở biển nhưng mà cũng rất là dễ thương. Ở ngoài kia có hai cái bộ bàn ghế để cho ngồi, ngoài kia một bộ bàn ghế để ngồi ở ngoài kia. Và ngoài kia là Stephanie đang xách vali đồ vào. Đầy đủ bếp núc tiện nghi để cho mà sáng mai dậy có thể pha cà phê, ăn bánh mì, uống sữa gì đó. Tủ lạnh cũng to sụ luôn. Lo vi sóng. Yes. Phòng ngủ siêu ấm cúng. Lạnh quá. May mà người ta check in sớm ấy, vừa từ biển về. Bơi ở đấy 3 tiếng rồi, rét sun rồi. Vệ sinh đây mọi người ơi. Cũng rất là dễ thương. Tất cả đều màu trắng. Đèn tắm. Ôi tuyệt vời, có cả máy giặt máy sấy. Rất là nhỏ gọn luôn. Trong cái hốc này. Tuyệt. Thôi mình đi tắm đây. Tối hẹn lại bữa tối nhá. Tối nay sẽ ăn cua cho nó no nê. Ra biển là phải ăn cua. Bữa tối đầu tiên của chúng mình ở Destin chính là ở nhà hàng Crab Trap. Đây là một trong những cái nhà hàng lớn nhất ở Destin. Và cái khu này cũng khá là nhỏ, thế mà có đến tận 2 cơ sở của cái nhà hàng này nhá. Nhà hàng nào cũng siêu to khổng lồ luôn. Vào mùa hè thì người ta ngồi full kín bàn, còn phải gọi điện đặt lịch trước cơ. Còn bọn mình thì đã đi ăn vào cái mùa thấp điểm xong rồi, bây giờ là 4 giờ chiều mọi người. Thế nên là cũng không đông lắm. Có bao nhiêu chỗ không ngồi lại đi ngồi ở cái chỗ cửa sổ không đóng được này. Nhưng mà đấy là chủ đích của mình. Tuy là lạnh teo não nhưng mà có thể nhìn được hoàng hôn siêu đẹp ở ngoài kia. Bữa ăn tối nay của chúng mình ra biển một phát là phải hốc cua ngay. Xem cái càng này to cỡ nào. Cũng bình thường. Nhưng mà thấy bảo đây là một món ăn rất là đặc sản ở đây. Cua bay bay đi gì đó mà bất kỳ một người đánh cá nào ở Alaska cũng yêu thích món cua này. Chắc là nó phải ngọt điên lên, để tí ăn thử xem. Ăn với cả khoai. Và đây là món gumbo nổi tiếng của vùng Louisiana nhỉ. Nhưng mà đây là tiểu bang bên cạnh tiểu bang đấy. Hôm trước đi New Orleans chưa kịp ăn nên là hôm nay
như là hôm nay ăn bù. Mình quá là hạnh phúc luôn ấy, mình cảm thấy bữa tối ngày hôm nay thật sự là quá trọn vẹn khi mà được ăn cua có người bóc cho, xong rồi ở bên ngoài là biển và hoàng hôn ở trên biển thì siêu đẹp. Còn Stephanie thì rất thích cua, thế nên là cũng rất là tận hưởng bữa tối của cô ấy. Và mấy ngày hôm sau trước khi đi về thì bọn mình lại tiếp tục đặt cái cua này về nhà để cho Stephanie ăn một bữa no nê trước khi quay trở về vùng quê của bọn mình. Stephanie bóc cua đi, mình đã phải từ bỏ vì toàn bóc fail. Lúc đầu cũng giả vờ đòi tự bóc, nhưng mà bóc mãi không xong. Cua ngọt mê. Lúc đang ăn mình đã thấy bàn bên cạnh bàn nào cũng gọi một cái bánh ra để ăn tráng miệng ấy. Mình mới bảo Stephanie ơi, hay là mình ăn cái bánh kia tráng miệng luôn đi. Xong rồi lại còn lắm chuyện bảo là thôi, cửa hàng bán hải sản ăn bánh làm gì, tìm xem quanh đây có hàng nào kiểu bán đồ ngọt không rồi đi ăn. Thế là tìm được một cái hàng kem này. Nó là sự khởi đầu ngọt ngào của một chuỗi bi kịch đằng sau. Không nói là bi kịch thì nó cũng hơi quá, nhưng mà kiểu hai đứa bình thường ở nhà chỉ một cái kem chia đôi thôi vì nó ngọt ấy. Xong rồi đây đã ăn một cái đĩa hải sản to đùng đùng ra rồi lại còn đi ăn mỗi đứa một cái kem cũng to đùng đùng luôn, xong 2 viên kem to đùng đùng. Ui, nói thật là ăn kiểu ngập ngụa luôn ý. Em thề là cái cục kem của Như ít hơn của em. Yêu không yêu gì. Không thể nào mà kiểu em ăn mãi không hết cái cục đầu tiên được. Của Như ít hơn. Thì hỗ trợ cái. Nè. Eternity later. Sau một ngày ăn hải sản đi tắm biển no nê thì chúng mình đã thức dậy vô cùng sảng khoái và quyết định là sẽ đi uống cà phê và ăn sáng bánh beignet ở một cái cửa hàng cũng rất là nổi tiếng ở Destin mà cũng được khá là nhiều người review trên TikTok. Nếu như mọi người có xem clip trước của mình ở New Orleans thì cũng thấy được là ở đấy người ta cũng rất là thích ăn cái bánh beignet này. Nhưng mà cái bánh ở đấy tầm 7 điểm thì bánh ở đây phải 9 điểm nha mọi người. Bánh ở đây ngon hơn nhiều luôn ý. Kiểu nó nóng xong rồi nó giòn rụm luôn ý. Ui, nói chung là mình rất là thích cái bánh rán kiểu Pháp rắc đường này ở đây luôn. Uống với cà phê nói chung là một sự kết hợp hoàn hảo. Tiện thể thì cái view buổi sáng ở cái chỗ cửa hàng bánh này nó sẽ trông như thế này này. On top of mine, lost in every groove, holding down your spine. 3 hours later. Lịch trình đi chơi của người già kiểu ăn sáng xong một cái về nhà nghỉ ngơi mấy tiếng để chờ đến giờ ăn trưa, xong là chiều mới bắt đầu có hoạt động vui chơi giải trí. Và bữa trưa của chúng mình ngày hôm nay thì phải gọi là trên cả xuất sắc luôn ý. Mình recommend tất cả những ai đến Destin là phải đi ăn ở cái cửa hàng Domo Sushi này nhá. Đồ ăn vừa ngon mà phục vụ vừa nhiệt tình. Nói chung đồ ăn ngon lắm, rất là hợp khẩu vị với bọn mình luôn ý. Thịt bò bông mềm. Và chúng mình sẽ cầm về toàn bộ chỗ này để tối ăn bữa tối. Nỗi khổ của việc đi ăn hai người đó là muốn thử nhiều món nhưng mà không có bụng để ăn. Bunny xếp đỉnh cao thật, trông như là chưa hề ăn một tí nào ấy.
Ngày hôm nay là ngày mà mình cảm thấy là mong chờ nhất trong cả cái chuyến đi này. Đó là ngày mà chúng mình sẽ tự lái một cái du thuyền đi ra đảo cua Crab Island để chơi ở ngoài đấy. Còn đây là Stephanie đang phải ký một đống giấy tờ và đọc các cái điều luật, điều lệ ABCXYZ dài thoằng loằng ra để mà được thuê cái thuyền để đi. Is it far from here? What are you trying to get to? Crab Island? No, it's about 20 minutes. Okay. Yeah, it's not far. No, but yeah. Thank you very much. Thank you. Come on. If you don't see us, return the boat on fire, okay? Oh, they have trackers on them. Okay. Yeah, that mainly happens in summertime. People will go out there and then they get confused on which direction to go. So they'll call us and we put trackers in the boat so we can tell them exactly where to go. You have GPS and all that. Yeah. Okay, good. Gotta have GPS these days. My fire is in Mexico, if you don't. Oh, trust me, you'll know if you're headed to Mexico. Them waves get big. They'll send us. So this is gonna be your boat, right? Chia sẻ một chút là để được thuê thuyền thì các bạn phải có một cái tấm bằng, đó là bằng lái thuyền. Và cái đấy thì cũng rất là đơn giản để có được thôi. Lên mạng online thi 15-30 phút gì đấy là có một cái bằng rồi, với giá là 15 đô cho một cái tấm bằng đấy. Thì đến đây dơ cái bằng ra thì người ta sẽ cho bạn thuê. Chi phí để thuê một cái thuyền mà mình tự lái sẽ rơi vào khoảng tầm 180 đô cho 2 tiếng. Còn nếu như mà thuê thuyền có người lái thì nó sẽ khởi điểm là ở 300 đô cộng thêm với việc là bạn phải chi trả thêm 30 đô một giờ cho người lái tàu nữa ấy. Nghĩa là chi phí nó sẽ đắt lên rất là nhiều, phải đắt hơn khoảng tầm 200 đô nữa ấy. Stephanie thì rất là sợ. Thứ nhất là sợ không lái được, thứ hai là sợ là lạc ở trên biển, rồi là sợ cá mập, nói chung là sợ nhiều cái lắm. Cứ đòi là thuê có người lái cho nó yên tâm. Rất làm sao được tàu to này cơ mà. Yes, trải nghiệm lái tàu đi ra hòn đảo cua Crab Island cùng với thuyền trưởng Stephanie. Hello Stephanie. Ai ra thuyền trưởng áo hoa được đấy. Hôm qua vừa ước là về già sẽ có một cái thuyền, nhưng mà tôi nói luôn sắp phải già. Già làm gì? Già thì còn chơi bời gì nữa. Thế nên là hôm nay là quyết định là thuê một cái thuyền để trải nghiệm. Có gì thì là còn trẻ mình có thuyền luôn đi. Mục tiêu phấn đấu đi, manifest một phát. Thế xong là mình cũng phải gọi điện đến cái chỗ cho thuê thuyền này mình kiểu hỏi thăm trước xem là lái thuyền có khó không, có dễ bị lạc không, các thứ này kia. Thì người ta bảo ôi dồi ôi là dễ vô cùng luôn. Có những người là chưa bao giờ nhìn thấy cái thuyền ở ngoài đời trông nó như thế nào mà lên vẫn lái được ầm ầm. Thế là về mình cũng phải là động viên điên lên, mình bảo là dễ lắm, ai cũng lái được, ô tô còn lái được nữa là thuyền. Mình là anh hùng xa lộ cơ mà. Thế là nghe cũng hơi bị thao túng. Nghe thấy anh hùng xa lộ một cái là cũng hơi bị xuôi xuôi. Xong bây giờ cũng muốn là chinh phục biển khơi. Và kết quả là chúng mình đã ở đây ngày hôm nay. Này bình thường ngồi được tận 16 người cơ. Nhưng mà nhà ít người, chỉ có 2 người thôi nên là hơi bừa. Nào là túi đồ ăn thừa buổi sáng, rồi là túi ABCXYZ là dãi thẻ ra đây. Rất rộng luôn. Nước xanh quá, trong vắt luôn ý. Wow. Mình thấy bảo là mùa hè ở đây là tìm chỗ đỗ rất là khó. Quá tuyệt vời khi đi ở mùa này. Mọi người đứng xa nhau vừa phải, có cái sự riêng tư ấy. Rồi ôi, lại không phải ở đấy, nó là tít cái đầu đằng này cơ, cái mỏ neo đây này. Học một đằng là thực hành là một nẻo lắm. Chưa mua thuyền được đâu. Ôi giời, cố lên. Nặng thì nó mới giữ được cái thuyền nó đứng chứ. À má, nó cái này cũng nặng ấy. Ném xa ra. Ui, gần vãi cứt. Thế á? Ở bên kia là cái chỗ hôm qua mình đi bộ vào buổi sáng ấy, Harbour Walk, cái siêu thị, à quên nhầm, cái siêu thị, cái khách sạn kia kìa. Ồ kìa, mình nhìn từ đây cũng đẹp ha. Tí nữa mình thích mình lái thuyền qua đó cũng được. Xong rồi mình quay trở lại, thuyền mình thuê mà mình lái đi đâu cũng được.
Cuối cùng sau tầm 20 phút lái tàu với tốc độ như rùa bò của Stephanie thì cuối cùng là bọn mình cũng ra được đến cái đảo cua này. May mà ở đây có sẵn những cái tàu khác đỗ xung quanh thì chúng mình mới biết được đây là cái đảo cua rồi, chứ không thì thật sự là ở giữa biển không có một cái biển báo gì là chịu luôn ý. Nước ở đây siêu trong xanh và mát luôn, lại còn không có tí sóng nào, hoàn toàn có thể bơi được ý. Timestamps, hold 100%. Now this is Texas. Follow Virginia. Switch to TurboTax to do it yourself. Sẽ là ô tô nhiều. Ok rồi đấy, trải nghiệm thế được rồi, các lái. Mình không muốn thuê tàu có người lái bởi vì nó đắt hơn chỉ là một phần thôi, mà quan trọng hơn cả là cái trải nghiệm được tự mình lái một cái con tàu giữa biển rộng bao la, xong rồi được phóng thả ga. Ui, cái cảm giác đấy thật sự là rất là tự do tự tại, phóng khoáng, mê cái cảm giác đấy lắm luôn ý. Mình đánh giá cái trải nghiệm ngày hôm nay là một trong những cái trải nghiệm mà mình thích nhất trong cả cái chuyến đi này luôn ý. Ui, mình sẽ không bao giờ quên được cái cảm giác mà phóng như bay ở ngoài biển, xong rồi gió thổi lùa qua tóc. Ui, mê. Tuyệt vời, kết thúc chuyến đi trải nghiệm du thuyền và về nhà sẽ có một cái gọi là gì nhỉ? Mục tiêu mới để phấn đấu, đó chính là chiếc thuyền như vậy. Không nha. Many sao mà không? Gió thổi chạy thuyền bay não. Yêu thích mà, sao có thích giả vờ đấy? Không. Many phép một chiếc thuyền như vậy trong tương lai. Khi đi thì trông nhìn như thế, về đi xem hai đứa. Chán không? Thôi về nhà nghỉ ngơi thôi. Quá tuyệt trong ngày hôm nay rồi. Kết thúc ngày hôm nay. Day 2 Destin. Bye. Khoe với mọi người bữa tối ở nhà như ở nhà hàng luôn. Thật ra cái này là đồ buổi trưa bọn mình ăn không hết, nhưng mà ba cái này là bọn mình order thêm ở tại cái cửa hàng đấy luôn, bởi vì mình thấy đồ ăn trưa nay quá ngon nên chúng mình phải quay lại để order thêm, vì
tự dưng tối thèm ăn thịt gà rán quá. Xong là dâu với cả gì nhỉ, chuối là mua để ăn cho nó có một chút hoa quả bổ sung vitamin. Thế thôi buổi tối viên mãn 5 sao. Tranh thủ quả Stephanie đang đi đánh răng, mình phải review cho mọi người bộ đồ ở Airbnb của những người bó cẩn. Đây, cái này nhá, để treo lên cái cửa kia kìa. Nói chung là làm cái quần què gì vào cái cửa kia kìa. Nói chung là mình cũng chẳng biết là làm như nào. Đại khái là như kiểu thêm một cái khóa nữa ấy. Còn cái này nhá, là để nhét xuống dưới này này, để mà ai mà mở cửa vào ban đêm phát là nó kêu óe lên, rú lên rất to, để cho những người ngủ say như chết là cũng có thể là nghe được. Và đây, bộ xịt hơi cay, xịt bay những tên trộm. Nhưng mà đến lúc buổi đêm nữa, giữa đêm mà có tỉnh táo để xịt cho nó đúng đối tượng hay không thì nó lại là một câu chuyện khác. Còn đây, súng bắn điện dí doẹt luôn. Đấy, phải bật cái này lên. Úi dồi ôi, đấy, toanh toách luôn. Đấy, nói chung là nó cứ phải đủ bộ như thế. Còn đấy là còn thiếu một cái gậy để dựng từ đây xuống đây này, để dựng lên như này này. Nhưng mà bọn mình không mang là bởi vì bọn mình quên. Chứ nhiêu đây thôi thì đã làm sao mà đủ để mà có thể là ở một cái Airbnb xa lạ, đúng không hả mọi người? Bó cẩn là rất tốt nha mọi người. Mọi người nếu như mà ai mà hay đi du lịch hay gì đó thì cũng chuẩn bị đầy đủ những cái này cho mình đi ạ. Bình minh đẹp xinh từ Airbnb của chúng mình. Wow, nghe tiếng chim hót vào sáng sớm. Quá tuyệt vời là quá tuyệt vời. Mình nghĩ đây là vùng đất quá là tuyệt vời để cho các cặp đôi về hưu luôn ý. Không biết là đã phải nhìn thấy cặp đôi thứ bao nhiêu cùng nhau đi tập thể dục ở trong cái khu này rồi. Wow. Ước. Nhanh quá, hôm nay đã là ngày cuối cùng bọn mình ở đây rồi. Thế nên là sáng ngày hôm nay bọn mình quyết định là phải đi xếp hàng mua cái bánh donut mà được đông người review nhất ở trên TikTok. Và có đến tận hơn 5.000 lượt bình chọn ở trên Google. Phải đi mua thử, ăn thử để xem là cái bánh donut ở đây nó ngon đến cỡ nào. Mà có những người mà người ta phải đi từ tiểu bang khác sang đây để xếp hàng ăn. Quá may cho bọn mình là không cần phải xếp hàng gì cả. Bởi vì bây giờ là cái mùa thấp điểm nên là chẳng ai đến đây xếp hàng từ 6 giờ sáng để mua bánh donut ăn cả. Có mỗi bọn mình. Nhưng mà bọn mình sẽ không ăn sáng luôn ở đây mà sẽ mua để mang về nhà. Bởi vì là bọn mình có muốn thử cái quán cà phê của Ý được chị chủ Airbnb giới thiệu. Nên là sẽ ghé qua mua cà phê rồi mới về nhà để ăn sáng và uống cà phê. Chill ơi là chill này. Ngồi nhìn 1001 couple, các bác lớn tuổi đi tập thể dục ngang qua đây. Người xem bữa sáng của chúng mình. Ta-da! 1, 2, 3, 4, 5, 6 cái donut lận. Tại vì mua 5 cái bằng tiền 6 cái, thế nên là biết là không ăn hết. Nhưng mà thôi, mai trên đường về chúng mình sẽ hốc nốt. Nhưng mà cứ mua đi vì mình nghe nói là bánh ở đây ngon lắm. Nếu như vào mùa cao điểm còn phải xếp hàng dài cả tiếng đồng hồ để có thể mua được cơ. Nên là tranh thủ lúc mà đang vắng ấy, mình được tận hưởng thì mình cứ mua nhiều lên để mà ăn. Biết đâu đi về nhà lại tưởng nhớ cái vị này thì sao. Ý là kiểu vừa ăn hết xong một cái donut đi. Ý là ăn mỗi cái thử một miếng ấy. Ý là ngọt váng đầu luôn. Ý là từ sau ở đi không bao giờ nghe người Mỹ review nữa. 5.000, 6.000 sao gì ở trên Google là coi như là vứt nhá. 5-6.000 sao đấy là người Việt Nam hay người châu Á thì tôi tin. Chứ còn người Mỹ thì ngon thế ngon nữa tôi cũng... What the hell?
Ôi, bữa sáng quá thảm họa, quá ngọt, quá tiểu đường. Nên là chúng mình cần phải ra biển một chút, cần một chút muối mặn để cho nó trung hòa lại cái độ ngọt của bánh donut sáng nay ý. Biển xanh cát trắng và vắng người. Thật tuyệt vời với quyết định của Stephanie, 100 điểm. In the air, I can see the magic in the air. There's something about you making me feel so warm. Kia là Stephanie đang trải cái thảm ra để còn nằm ểnh ểnh anh ra đây. I'm brave enough to say that I want you to stay. 'Cause this kind of love Bọn mình là đang bơi bì bõm ở dưới nước luôn ý. Là nhớ đến cái câu chuyện là năm ngoái ở Destin này cá mập bơi vào tận gần bờ, cái chỗ mà nước chỉ đến đầu gối thôi, xong là cắn đứt lìa chân tay của một thiếu nữ. Tự dưng nhớ đến câu chuyện đấy, Fast hai đứa sợ quá lao vội lên trên bờ ngồi. Xong ngồi một lúc nắng nắng lại say lại quên mất cái câu chuyện đấy, lại lao xuống bơi cho mát. Xong rồi đến lúc nhớ ra lại lao vội lên bờ ngồi. Thế là một buổi đi bơi của chúng mình là cứ lao lên rồi lại lao xuống rồi lại lao lên như thế thôi, cũng hết được mấy tiếng ở ngoài biển. Stephanie đào 2 cái lỗ để cốc xuống. Để đi. Mọi người nhìn thấy mình mặc 3 cái bộ bikini không phải là bởi vì mình thay 3 bộ cùng một lúc đâu, mà bởi vì ngày nào mình cũng ra cái biển này, mỗi ngày mặc một bộ nên là mình tổng hợp nó lại ở trong cái phần này cho mọi người xem cho liền mạch ấy. Ở đây thì có rất nhiều những bãi biển đẹp và không mất phí để mọi người có thể lựa chọn mà đi tắm biển. Nhưng mà bọn mình thì lựa chọn là đi tắm ở một cái bãi biển nằm trong một cái công viên và có mất phí, rất là rẻ thôi, chỉ vài đô một người thôi. Nhưng mà ở đây thì nó là được bãi biển có người quy hoạch và đông người đi thì mình cũng cảm thấy là an tâm hơn. Đi đâu vắng thì được, chứ riêng đi biển thì cứ có người một chút, nhỡ mà có trời với thì người ta còn vớt lên kịp ý. Có một căn nhà ven biển này thì có phải gọi là chill điên lên không? Ở đây là cái biển người ta thông báo là đã hết khu vực công cộng. Nếu mà muốn đi xuống đây thì phải đi sát đường bờ biển chứ không được đi gần vào khu nhà của người ta. Nhà nào cũng có một cái cầu thang xuống biển, chill điên lên. Thật sự là mê phết một căn nhà ở biển như thế này ạ. Ở đây chỉ có mấy ngày thôi mình đã hiểu vì sao ở đây lại là địa điểm lý tưởng để có nhiều người về hưu lựa chọn nơi này để sống đến như thế. Thứ nhất là thời tiết rất là dễ chịu, mát mẻ, cũng không bị quá là ẩm ấy. Xong là đồ ăn thì ngon, con người thì thân thiện vô cùng luôn ý. Lại có biển đẹp. Mỗi một ngày sáng thức dậy rồi tập thể dục đi ra biển bơi vài vòng, đi về nhà ăn ngon, thời tiết đẹp, nói chung là con người dễ chịu. Mình nói với Stephanie là đúng là chỉ cần đi dạo một vòng thành phố này, mình đã hiểu vì sao là lại có nhiều người lựa chọn nơi này để nghỉ hưu đến thế. Cả thành phố không thấy một bóng người vô gia cư nào luôn. Buổi tối ngoài đường tối om, vẫn thấy trẻ con đi xe đạp, người già chạy bộ, là đủ hiểu cái mức độ an toàn ở đây như nào rồi. Tưởng tượng mỗi buổi sáng thức dậy nhâm nhi một cốc cà phê, nghe sóng vỗ, chiều đi dạo bên bờ biển ngắm hoàng hôn, ngày nào cũng như một kỳ nghỉ, phê. Xong rồi khí hậu thì quanh năm ấm áp, chẳng cần phải lo lắng một mùa đông tuyết trắng, cũng chẳng có ai kỳ thị bạn cả, bởi vì là người dân ở đây thì họ thân thiện vô cùng ấy. Mình cảm thấy là thân thiện nhất luôn. Chắc có lẽ cũng bởi vì thời tiết và khí hậu dễ chịu nên là con người ở đây họ cũng đáng yêu vô cùng. Và thế là mình muốn định cư ở đây luôn. Hy vọng là có thể thực hiện được cái mong muốn này sau 20 năm nữa. Mà 10 năm thì càng tốt, bởi vì mình đã rất là sẵn sàng để vì hưu rồi. 이제 딴 여자 볼 때 알아 focus 보이지 않아 오직 너뿐이야
Bơi mấy tiếng ở biển xong là hai đứa cũng bủn rủn chân tay rồi. Không nghĩ nhiều lại lao luôn ra cái hàng Domi Sushi ngày hôm qua bọn mình ăn ở đấy. Bởi vì sao? Bởi vì bây giờ là cũng mất hết niềm tin vào TikTok với cả các kiểu rồi. Bây giờ là chỉ nghe theo con tim thôi. Cái hàng này hôm qua ăn là quá ngon rồi, cũng chả có tâm trạng nào mà đi mà thử những cái hàng khác nữa. Tìm được một hàng ngon mà ưng ý thì cứ thế mà ăn mãi thôi, chả phải thay đổi làm cái gì. Menu còn dài, đầy sự lựa chọn. Hôm qua ăn sushi, hôm nay ăn mì. Ôi nhưng mà đói thế nhá, mà ăn phải hai cái chậu mì này là cũng hơi bị lòi lìa. Thật sự là hai cái chậu mì này nó to khủng khiếp. Mọi người nhìn cái xương bò người ta cắm vào cái bát mình đi, trông có khác gì cái đòn gánh không? Uầy, thề, hai bát mì to mà không ai giúp ai được, bởi vì là phải tự giải quyết cái khẩu phần ăn của mình ý. Tuy là nó ngon nhưng mà nó nhiều kinh khủng ấy mọi người ạ. Thế là sau cái bữa trưa này bọn mình không ăn nổi tối luôn mà. Mình đang đứng ở bến cảng để chờ tàu người ta quay trở lại đón bọn mình đi ra vịnh ngắm cá heo ấy. Còn Stephanie thì đang đi vệ sinh. Và trong lúc đấy thì em đang đứng như này chờ như đi vệ sinh đúng không? Tự có hai bác đi ngang qua xong rồi kiểu cứ chỉ vào mông người ta, xong rồi bảo là I like your ass. Xong mình kiểu what fuck. Xong rồi nhưng mà em chỉ nghĩ trong đầu thôi, em không nói ra, cứ I like your ass. Xong rồi em không mèo biết hết gì. Xong em cứ cười. Xong rồi lúc sau em kiểu mình nghĩ là ấy, Giờ rõ hát ràng là người ta chỉ một cái mũ. Xong người ta bảo là I like your ass. Thì may là mình không kiểu chửi hay là cái gì. I like your ass mà cứ nghĩ trong đầu là mẹ ra con dê. Xin lỗi á, may mà em kiểu bình thường mình cũng hiền ấy, mình kiểu người ta mà nói thế mình cũng không biết phản kháng nào, mình chỉ kiểu cười thôi. Xong rồi mình, nhưng mà lúc đấy kiểu trong đầu em đang nghĩ là I like your ass, chẳng nhẽ lại thank you à? Thế nên em không thank you. Em chỉ That's in a city located on the coast, known for its white sand beaches. đội mũ không phải vì sợ nắng mà sợ chim ẻ vào đâu. Is now a popular Christian destination. Destin prides itself, calling itself the world's luckiest by now started big. It just not translation anybody except for his part. Even first trips to Camp Walton Beach. Now, friends, Camp Walton's back 8 miles west of here. Little place. They do have an upstairs deck for partying, downstairs deck for dining. These guys make one mean meeting at this whole Florida. Now, friends, this is what two bodies of water means. We got the Gulf and we got the Contact. Yeah, dolphin. Về sẽ bảo với cả Phan Nam Anh và Phan Mỹ Anh bùm và sữa là kia là baby shark du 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 du. Baby shark du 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 du. Cầm một đàn gà heo kìa. Some right here next to the boat. Perfect. Look, guys, right next to on the right side, midship. Nice. We got a good view for all. Everybody can see it. Stephanie có nhìn thấy không? Ở góc bên kia kìa. Yeah. Nó mấy con ở đấy liền ý. Baby shark này. À không phải baby shark, baby dolphin. Wow, gần điên lên nhỉ.
hẳn một cái thuyền đuổi theo cá heo rất gần luôn. Em không quên, cứ nhầm con này là con cá voi. Ngoại bận cái áo vô, ngoại đi đâu á ngoại? Áo ngoại. Ngoài đi ngắm hoàng hôn ở vịnh Mexico. Này nhà người ta chụp ảnh gia đình nên mình cũng chụp một cái đi. Mình đâu phải gia đình đâu. Quá đẹp luôn. Hạnh phúc là gì? Hạnh phúc là đi ngắm cá heo là thấy cá heo xuất hiện. Đi ngắm hoàng hôn là có hoàng hôn ở trên biển. 100 điểm cho cái view này. Hoàng hôn ở trên vịnh Mexico. Kết thúc chuyến đi của chúng mình quá là viên mãn. Mình không còn một yêu cầu gì hơn. Thank you Stephanie. Thank you driver, lái xe. Chuyến road trip đầu tiên của chúng mình thế là đã kết thúc vô cùng viên mãn với hoàng hôn, trăng tròn, cá heo và cả người đồng hành ở bên cạnh nữa. Lái xe xuyên qua 6 tiểu bang để có một cái kết như thế này, mình cảm thấy không mệt một tí nào luôn ý. Cảm ơn mọi người đã yêu quý chúng mình và đã xem đến tận cuối video. Chúc các bạn cũng sẽ có những chuyến đi như ý trong năm nay. Đừng quên ấn like, subscribe và để lại bình luận chia sẻ cảm nghĩ của bạn ở phía bên dưới nhé. Hẹn gặp lại mọi người ở những chuyến đi tiếp theo của bọn mình. See ya!